Et voilà avec après 24 semaines d'élastofinisseur. Sau 24 tuần. Pour les cas avec un gros décalage, Trong những cái trường hợp mà có một cái sự lệch lạc hai hàm trầm trọng, có người chênh lệch hai hàm trầm trọng supérieur à 10 mm, nous avions un gros problème. lớn hơn 10 mm, C'est que l'enfant avait du mal, et notamment la nuit, quelquefois relâchait, et il avait du mal donc à garder l'appareil toute la journée en bouche, thì toute la nuit en đối với bouche. những bệnh nhân này thì ban đêm á, bệnh nhân đau hàm và nó hay bị vấn đề là nó không có lưu trữ, không có giữ tốt, hay bị sốt, bị rớt, và ban ngày cũng vậy. Et souvent l'appareil basculait. Và thường thường là cái hàm nó bị xoay. Donc c'est pour ça que nous avons créé le F classe 2 two steps. Do đó thầy đã phát minh ra cái EF hạng 2 12 giai đoạn. Et vous voyez l'enfant, donc le mettait comme ceci, et on faisait avancer, on faisait travailler pour faire avancer pour qu'il soit bien droit l'appareil. Và thầy sẽ hướng dẫn cho bệnh nhân và bắt bệnh nhân thực hành để làm sao mà đưa lên trước để cái hàm nó nằm Donc on a trong développé cái thẳng đúng. un EF classe 2 two steps qui est donc ici. Ở đây là cái dòng đầu tiên, cái cột đầu tiên đó là có EF hạng 2 giai Qui đoạn. va faire d'abord les 6 premiers millimètres Ban đầu thì chỉ có cải thiện được 6 mm thôi. et après les 6 autres millimètres. Sau đó 6 mm tiếp tục. Donc on va d'abord poser le F classe 2 deux steps et ensuite ça deviendra un EF classe 2 standard. Thì ban đầu thì mình có thể sử dụng cái EF hạng 2 mà 2 giai đoạn đó. Sau đấy thì mình chuyển qua EF hạng 2 standard. Donc vous voyez, voilà comment est fait le F classe 2 deux steps, c'est exactement le même que le F classe 2 standard, sauf qu'on a fait un large lip bumper. Vous voyez que le lip bumper ici fait 3 à 4 mm. Thì ở đây thì nó cũng cùng một cái giống như là EF hạng 2 mà standard. Tuy nhiên cái limper thì nó rất là dài. Cái limper ở dưới thì nó rất là dài. Et vous voyez, chez un enfant comme ici Evan qui a 9 ans et 12 mm d'overjet, Ivan 9 tuổi nhưng mà có overjet là đến 12 mm. on lui a mis cet appareil, vous voyez ici, avec une radio, on a fait une radio avec l'appareil en bouche. Thì ở đây thì bệnh nhân có đeo cái cụ và mình chụp phim với cái cụ ở trong miệng. Vous voyez la largeur du lip bumper, Thì các anh chị thấy cái độ dài của cái lip bumper. il est plus large également au niveau de l'épaisseur postérieure que le F classe 2 standard. Thì và sau đấy thì ở phía sau nó cũng dài hơn so với cái EF là hạng 2 standard. Et le voilà seulement après 3 mois. Sau 3 tháng. Seulement 3 mois. Chỉ có 3 tháng. Et vous voyez qu'on est arrivé dans cette situation ici. Thì mình đã có một cái kết quả như vậy. Donc si je regarde la forme d'arcade, Nếu mình nhìn cái hình dạng cung hàm, début de correction au niveau de la classe 2 et de l'overjet quand même tout à fait significatif. Et ensuite, la forme d'arcade du bas qui n'a pas encore eu le temps de changer, parce qu'on forme, il faut laisser quand même le temps au temps. mình đã thấy được một cái sự thay đổi cái tương quan răng cửa, nhưng mà cái hàm dưới thì cũng chưa có thay đổi nhiều. Dẫu sao thì mình cũng phải có thời gian. Mais voilà dans quelle situation il est maintenant. Cái hay là hiện tại. Et regardez, j'ai eu beaucoup moins de rabiting, et l'enfant arrive à garder beaucoup plus longtemps la nuit sans faire des efforts, parce qu'il avait du mal à fermer la bouche. Thì lúc mà mình mang cái cụ này thì mình thấy mình rất là bị ít làm nghiêm trọng, có răng cửa hàm trên, và với cái chuyển giao mà cái cụ 2 giai đoạn á, thì bệnh nhân lại mang cái hàm tốt hơn, giữ được thời gian lâu hơn ở trong miệng. Donc là nous sommes à 3 mois, Sau 3 tháng, le voilà à 6 mois, 6 tháng. et regardez, on a continué donc avec le F classe 2 standard à corriger ce décalage. Sau đấy thì mình sử dụng là EF hạng 2 standard để tiếp tục là điều trị cái sự chênh lệch. C'est la même chose chez Jean-Baptiste, Jean-Baptiste, il a 10 ans, 10 tuổi cũng như vậy. donc EF classe 2 two step, EF hạng 2 giai đoạn. le voilà après 3 mois. Sau 3 tháng. Et regardez donc les changements ici au niveau de ce décalage et la façon dont on a bien libéré la croissance mandibulaire. Thì thấy được cái sự thay đổi. Donc le F classe 2 two step est un appareil pour les cas qui est supérieur à 10-12 mm et qui va donc pouvoir traiter en 2 phases la correction d'overjet. Thì trong những cái trường hợp mà
overjet nó lớn hơn 10 mm thì chúng ta sử dụng cái EF hạng 2 two step là 2 giai đoạn. Thì cái giai đoạn đầu tiên mình mang thì nó sẽ giúp cho mình điều chỉnh được ít nhất là 6 mm đầu tiên. Donc pour les classes 2, si j'ai un tout petit décalage, 2 à 3, 4 mm, 5 mm, je vais utiliser directement le F-Trainer Slim. Entre 5 et 10 mm, je vais utiliser le F classe 2 standard, et à 10 mm et au-dessus, je vais utiliser dans un premier temps un EF classe 2 2 step et ensuite un EF classe 2 standard. Thì các anh chị nắm bây giờ là mình tóm lại là ở những cái bệnh nhân khớp cắn hạng 2. Nếu mà bệnh nhân khớp cắn hạng 2 mà từ 0 cho tới 5 mm là những trường hợp nhẹ thì mình sử dụng cái EFT Trainer Slim. Nếu mà bệnh nhân có cái cắn chìa mà lớn hơn 5 mm, có nghĩa từ 5 mm đến 10 mm thì mình sử dụng EF Class 2 Slim. Còn nếu mà trên 10 mm thì mình sử dụng cái EF Class 2 giai đoạn. Sau khi sử dụng cái EF Class 2 giai đoạn thì mình chuyển tiếp qua sử dụng lại cái EF Class 2 Standard. Est-ce que c'est clair pour tout le monde? Các anh chị gần đây là nắm chưa? Donc vous voyez que ce soit deep bite ou que ce soit open bite, je peux utiliser ce genre de dispositif, le classe 2, 2 steps. Thì những cái trường hợp mà bệnh nhân ví dụ như là có cắn hở hay là cắn sâu thì mình vẫn mà có chênh lệch nhiều thì mình vẫn sử dụng cái EF hạng 2 giai đoạn. Dans ce cas de dent ectopique qui était dû à un traumatisme, l'enfant donc avait une incisive qui poussait à l'horizontale. Thì trong những cái trường hợp mà răng bị chấn thương, các anh chị thấy răng số 1 bị mọc mà hướng ra ngoài. Dans ce cas, l'appareil ne rentre pas dans la dent ne rentre pas dans l'appareil. Thì như vậy là lúc mình mang thì cái răng chắc chắn nó không có nằm được trong cái khí cụ của mình. Donc je vais baguer. Thì mình phải gắn mắc cài. Pour descendre la dent. Để mà đưa cái răng về vị trí. Et ensuite, elle aura un EF. Donc je bague et j'essaie de mettre donc un EF brace en même temps. Et ensuite, elle va avoir un EF trainer, reprendre le traitement avec un EF trainer. Quand les bagues, on met aussi les EF braces. EF braces, quand le braces, c'est pour les bagues, d'accord? Donc là, je vais mettre le EF braces, dès que possible, lui dire qu'elle le mette, qu'elle regarde bien que la dent soit à l'intérieur. Et ensuite, je vais donc le mettre le EF trainer slim. Thì thầy nói là lúc mà bệnh nhân gắn mắc cài thì nếu được thì mình vẫn có chỉ định cho bệnh nhân đeo thêm cái EF và braces, EF dành cho mắc cài. Và sau khi tháo mắc cài thì mình chuyển qua cái EF Trainer Slim. Dans les EF classe 2 large, EF hạng 2 mà rộng. Ce sont les cas où j'utiliserai un appareil rigide ou des bielles de herse. Je vais utiliser donc un EF classe 2 large. Soit les dents de 12 ans commencent à arriver, soit j'ai besoin de mettre la musculature beaucoup à distance. Thì trong những cái trường hợp mà ví dụ như mình tách cái cơ ra, không có muốn cho cái hệ thống cơ môi má mà nó áp dụng lên răng, hoặc là trong trường hợp mình sử dụng thêm cái BNDE hoặc được khí cụ hợp đó, hoặc là trong những cái trường hợp mà mình sử dụng thêm những cái khí cụ cố định khác thì mình sẽ sử dụng cái EF hạng 2 rộng này. Donc chez Blandine, qui avait quelques soucis psychologiques graves, cái Blandine này thì có một vài vấn đề về tâm lý. J'ai mis donc un EF classe 2 large. Ở đây bệnh nhân sử dụng cái EF hạng 2 large rộng. Avec lequel donc elle n'a pas eu un succès très important. Thì bệnh nhân không có được đáp ứng tốt. Je suis donc passé donc à un Quadelix plus un EF brace. Thì do đó thầy chuyển qua sử dụng cái Quadelix cho bệnh nhân đeo Quadelix, sau đó là EF braces. Et regardez ce que j'ai obtenu. Mais vous voyez, elle était très introvertie. Elle avait de gros problèmes psychologiques. Thì ở đây là bệnh nhân, các anh chị thấy là bệnh nhân có một cái vấn đề về tâm lý rất là lớn. Et vous voyez son t-shirt extra that you like me. Cái áo của cô ta cũng ghi chữ extra that I love you like. Je ne sais pas si cet enfant a été battu ou pas. Thì không biết là cái đứa trẻ này là nó phải đấu tranh gì không? Elle refuse que les parents rentrent avec elle dans Nhưng mà không có muốn ba mẹ vào phòng khám với mình. Et j'ai eu beaucoup de mal à communiquer avec elle. Và mình rất là khó tiếp xúc và nói chuyện với cô bé. Donc j'ai mis un Quadelix et un EF brace et regardez ce qu'on a obtenu. Và mình cho bệnh nhân đeo cái Quadelix kết hợp với EF braces. Et elle s'est bien développée.
và cái kết quả từ từ được cải thiện. Simplement après 20 semaines, Chỉ có 20 tuần sau đấy voilà ce que nous avons obtenu. và chúng ta có được một kết quả như vậy. Mais elle a accepté de mettre le F Bresse alors qu'elle n'acceptait pas de mettre le F classe 2 large. Nhưng mà các anh chị thấy là bệnh nhân đồng ý cho thầy đưa cho bệnh nhân đeo cái EF braces, nhưng mà bệnh nhân không có chịu cho EF class 2 rộng. Donc on a commencé à mettre des bagues Sau đó mình tiếp tục cho bệnh nhân gắn mắc cài pour l'alignement dentaire. để mình làm hẳn hàng các răng. Les classes 3, Cái khớp cắn hạng 3 vous avez donc le F classe 3 small dans la tranche d'âge de 6 à 8, 9, 10 ans. 8 ans, pardon. Bệnh nhân mà từ cỡ 4, 5, 6, 7, 8 tuổi á, thì mình sử dụng cái EF hạng 3 này nhỏ. Donc le F classe 3 small Mình sử chez dụng Mathilde, puis après le trainer slim. sau đó là EF trainer slim. 6 ans, donc elle est classe 3 plus bruxisme. Flary 6 tuổi cộng thêm miếng răng nữa. Et vous voyez qu'elle a eu donc classe 3, puis après EF trainer slim. Thì bệnh nhân có là EF hạng 3, sau đó EF trainer slim. Vous voyez les modifications. Tous les sauts d'articulés, je les fais avec les ANEF classe 3, évidemment. Je ne vais pas mettre une plaque mobile en résine, ça ne sert à rien. Donc ne perdez pas votre temps, mais mettez directement un ANEF classe 3 ou un ANEF Start. Thì trong những trường hợp khớp cắn hạng 3 và cái chéo này thì thầy sử dụng cái EF hạng 3 nhỏ, còn nếu không thì mình cũng có thể sử dụng được cái EF Star. Et vous voyez, c'était un petit asiatique. Cậu bé châu Á gì thôi. Et voilà où il en est maintenant. Très bien. Les classes 3 plus embêtantes, comme ici, Và hạng 3 nặng hơn tí xíu. on veut chercher donc, là ça va être donc EF classe 3 standard. Sử dụng EF hạng 3 standard. Et on va avoir donc un développement, et vous voyez que vous allez réussir à bien obtenir ce développement au niveau du prémaxillaire. Thì các anh chị thấy là mình cũng có được một cái sự đáp ứng tốt ở cái vùng xương tiền hàm trên. Ici avec les pertes de dents, vous voyez comme on l'a déjà vu celui-ci. Bệnh nhân mất răng. Et vous voyez donc EF classe 3, puis EF trainer. Cái này là mình sử dụng EF hạng 3, sau đó EF trainer. Les sauts d'articulés avec tendance classe 3, comme chez cette demoiselle, Aveline. Thì ở đây mình cũng cho bệnh nhân sử dụng cái EF trainer slim. EF classe 3 standard. EF hạng 3 standard. Et regardez, elle a 6 ans, ça va être un EF classe 3 small. Thì Solen 6 tuổi, do đó mình sử dụng cái EF hạng 3 nhỏ. Et regardez le développement. Theo dõi sự phát triển tăng trưởng. Le changement au niveau de la forme d'arcade. Thay đổi về hình dạng cung hàm. Les open bites cette fois-ci. Những cái trường hợp mà cánh hở răng cửa. EF classe 3 standard, elle a 8 ans. 8 tuổi EF standard hạng 3. Et je vais passer donc à un EF trainer en lui demandant à la fois de se brosser les dents et de le mettre un peu plus la journée. Và sau đấy thì mình chuyển qua EF trainer, nhưng mình yêu cầu bệnh nhân đánh răng kỹ hơn và mang nhiều hơn vào ban ngày. Et vous voyez les résultats obtenus. Kết quả Vivien, c'est aussi un excès vertical. thì cũng có vấn đề theo chiều dọc. Donc open bite. Cắn hở. Donc ce que je veux, c'est fermer cette déhanche, c'est que réguler la langue et l'aider à respirer par le nez. Thì cần phải đóng lại, hướng dẫn lưỡi và thở mũi. Et vous voyez, regardez comme le couloir s'est bien ouvert. Donc EF classe 3, puis EF trainer slim. Thì đường hầu họng đã thông thoáng thì bệnh nhân sử dụng EF hạng 3, sau đó EF trainer slim. C'est tout à fait typique de ce qu'on peut obtenir. Nó là một trong những cái trường hợp rất là cổ điển về. Et sur des cas comme Clarisse, je vais commencer par un EF classe 3, Clarice bắt đầu bởi EF hạng 3. puis EF standard. Regardez, la langue n'est pas encore bien haute. Sau đó là chuyển qua EF standard. Puis EF trainer slim. Sau đó chuyển qua EF trainer slim. Et regardez le changement au niveau de la forme d'arcade Thì cái sự thay đổi về cái hình dạng cung hàm et au niveau du développement du prémaxillaire. và có sự thay đổi về cái sự tăng trưởng của cái xương tiền hàm. Et regardez la langue, elle est au-dessus. Và vị trí của của lưỡi nằm ở trên cao. Et vous voyez que l'évolution, après avec un EF trainer slim, puis un EF guide,
Thì mình cũng dạy ở đây bệnh nhân có EF hạng 3, EF Trimestine và EF. Et voilà où elle en est maintenant. Và là trường hợp mình có. Donc je vais proposer de faire un quadrillix Mình cũng sẽ thầy yêu cầu bệnh nhân làm một pour faire la rotation des molaires, để chỉnh xoay răng số 6. mais la maman préfère attendre. Nhưng mà bà mẹ từ chối, mới chờ một chút đã. En lui demandant de porter mieux son appareil. Mais à mon avis, ce serait bien qu'elle mette un quadrillix. Thì thầy nói là nếu mà theo ý của thầy thì cái bệnh nhân đeo quadrillix trong trường hợp này. Classe 3 plus difficile, Hạng 3 nặng hơn chút xíu. avec un hypodéveloppement du maxillaire et une prognathie mandibulaire. Le voilà en relation centrée. Sự quan tâm. Donc EF classe 3 d'abord, standard. EF hạng 3 standard. Voilà ce que j'obtiens et je vais passer au bac. Sau đó chuyển qua đăng ký cục mắc cài. Donc avec quadrillix, Quadrillix, EF brace EF braces. et mes objectifs de traitement. Mục tiêu điều trị. Et vous voyez, son évolution est en train de se mettre en place petit à petit. Tiến triển. Des fois, vous êtes obligé de passer au bac plus tôt parce que l'enfant ne porte pas forcément bien un appareil. Có một vài trường hợp do bệnh nhân không có chịu khó đeo cái khí cụ, do đó chúng ta phải gắn mắc cài sớm. C'est le cas chez Robin. Đó là trường hợp Roman. Voilà ce que j'obtiens avec l'éducation fonctionnelle, mais vous voyez, je n'ai pas fait de saut d'articulé. Có nghĩa là bệnh nhân này sau khi đeo cái khí cụ chức năng thì các anh chị thấy có khung hàm có sự hài hòa, nhưng mà cái khớp cắn Donc je passe au bac avec un crozat. Do đó thầy chuyển qua cái cụ mắc cài, cái cụ mắc cài với một cái cung để đẩy cái hàm trên. Et voilà un petit peu où il en est maintenant. Và đây là bây giờ. Mais il ne participe pas beaucoup. Nhưng mà thật ra bệnh nhân này cũng chẳng có đánh giá cao với công việc của mình. C'est une demoiselle que j'avais à la faculté de Montpellier. J'ai donné un cours à la faculté de Montpellier et au moment de partir, un étudiant vient me voir et me dit vous ne pouvez pas regarder cette patiente, on veut mettre un masque de l'air et puis c'est une classe 3, on veut mettre un masque de l'air avec un palatal expander. Thì một lần thì thầy dạy ở cái trường ở cái khoa răng hàm mặt của cái Montpellier, thì lúc mà trước khi thầy đơn giảng thì có một cái cô sinh viên nói là thầy có thể là tư vấn bệnh nhân này được không, thì thầy có cần đề nghị bệnh nhân mang cái face mask hay không, rồi là nong hàm hay không. Donc je ressors de la voiture et je vais donc faire la consultation avec lequel il y a 10 étudiants, plus 2 professeurs, plus plein de monde autour de cette pauvre patiente. Et je ne pense pas que ce soit l'idéal pour communiquer avec les patients. Mais ceci étant, elle a bien participé. Do đó thì ở trong xe hơi rồi thì còn xuống xe hơi nữa. Sau đó thầy đến một cái phòng để tư vấn bệnh nhân. Thì ở cái phòng đấy thì có ít nhất là 10 sinh viên, còn thêm 2 giáo sư nữa. Thì thầy nói đó là một cái không gian không có tốt để mình có thể tiếp xúc và tư vấn cho bệnh nhân. Elle a les oreilles assez basses, elle a un peu une exophthalmie. Je soupçonne une sorte de syndrome chez elle. Thì thầy thấy là bệnh nhân này có một cái tai nó hơi có xuống thấp một chút xíu, mà thầy cảm giác như là très bas au niveau des oreilles. Tai nó xuống rất là thấp. Donc je lui, voilà, donc c'est l'étudiant qui m'a donné son cas et qui m'a donné les photos et il a donc illustré un petit peu tout ça. Donc je vous passe l'examen, mais bon, il a, vous voyez, elle avait perdu la dent de lait ici un peu tôt. Thì cái cô sinh viên đó là cái người mà chụp hình, tại vì người ta les moulages, la radio, vous voyez, elle a perdu la dent de lait. Bức răng sữa. La radio de profil. Voilà l'analyse céphalométrique, c'est Stener. Je n'utilise pas cette analyse, mais je respecte qu'il l'utilise. Les chevrons. Et donc je décide, je lui donne, parce que j'avais un appareil, je lui donne un appareil EF classe 3 pour qu'il mette cet appareil. Thì sau đấy thì thầy đưa cho cô ấy một cái cụ là EF hạng 3 để mà alors qu'il voulait mettre un masque de l'air, on est bien d'accord, ce qui n'est quand même pas la même chose au niveau orthopédique. Thì ban đầu thì cô đấy là muốn cho bệnh nhân đeo cái face mask, thì thực ra cái nguyên tắc của face mask và cái EF của thầy hoàn toàn là khác nhau. Et la voilà après 2 mois. Và sau 2. Vous vous souvenez, elle avait un articulé croisé complet, hein? Thì các anh chị nhớ là hồi trước đó bệnh nhân có một cái khớp cắn ngược hoàn toàn. Les dents du haut étaient complètement à l'intérieur des dents du bas. Cái hàm trên hoàn toàn nằm ở phía sau của hàm dưới. Et la voilà donc après 2 mois. Sau 2 tháng. La voilà 4 mois et demi. 4 tháng rưỡi. La voilà, donc là on était à 4 mois et demi, oui.
je lui demande de refaire une radio pour voir un petit peu comment ça évolue. Thì thầy có yêu cầu bệnh nhân chụp phim để xem thử sự tăng trưởng, sự phát triển như thế nào. Là voilà 6 mois. 6 tháng. Là voilà 9 mois. 9 tháng. Vous voyez qu'elle se développe correctement. Phát triển một cách bình thường. Donc la langue est encore assez basse. Cái lưỡi nó vẫn còn nằm vị trí thấp. Là voilà 12 mois. 12 tháng. Là voilà après 3 ans. Sau đó 3 năm. Et ils vont faire un petit multivague de finition, mais elle n'a pas eu besoin de rien d'autre. Et elle n'a pas eu de mascotte de l'air, elle n'a pas eu... Simplement, on a travaillé sur l'ensemble de ce masculin. Donc c'est un syndrome qui s'appelle le syndrome de Nonan. Donc c'est une enfant qui sera petite et qui aura des problèmes de cardiopathie, des problèmes au niveau du cœur. Thì ở đây là một cái hội chứng mà thầy nói là hội chứng Nonan, là có nghĩa là cái đứa trẻ nó bị nhỏ hơn so với cái lứa tuổi của nó. Et on a développé dernièrement un autre appareil qui s'appelle l'EF Profile. Và cái sản phẩm cuối cùng mà được thầy phát minh ra là gọi là EF Profile. Donc on l'a développé à la demande des pays asiatiques. Thì có nghĩa là do những cái nước châu Á để yêu cầu. Mais il va falloir faire très attention à la façon dont vous mettez cet appareil en bouche. Nhưng mà cần phải lưu ý khi mà chỉ định cái cụ này. Donc c'est un appareil qui va être utilisé dans la tranche de 9, 10, 11, 12 et plus. Thì ở đây thì chỉ định cho những bệnh nhân mà trên 8 tuổi, trên 9 tuổi. Il est plus long qu'un EF Trainer Slim. Nó dài hơn so với cái EF Trainer Slim. Il n'a pas d'indentation. Và nó không có cái hình dạng của cái răng cửa. Certains docteurs pensent qu'il faut avoir un résultat rapide. Thì một vài tác giả là rất là muốn có một cái kết quả nhanh. Je pense qu'il faut faire attention à ça. Theo thầy thì cần phải lưu ý. Et ils mettent des appareils type T4 Kids rigide ou T4 Aligner rigide. Thì nhất là những lúc mà mình sử dụng cái T4 Kids hoặc là T4 Aligner. Mais c'est dangereux. Nhưng mà nó nguy hiểm. Pourquoi? Parce que si c'est trop rigide, vous allez avoir une vestibuloversion d'incisive inférieure. Tại vì lúc mà mình mang cái cụ cứng như vậy vào thì mình sẽ làm cho cái răng cửa nó nghiêng ra ngoài. Et pour les Asiatiques, c'est pas du tout souhaitable. Và đối với người châu Á của mình thì mình không có muốn được cái điều đấy. L'Asiatique, il ne veut pas avoir de biprotrusion. Tại vì người châu Á mình không có muốn bị hô hai hàm. Vous avez des jeunes filles au Vietnam, aux Philippines, en Thaïlande, qui viennent voir l'orthodontiste pour qu'ils extraient des dents, pour rentrer les dents. Tại vì mình có những cái bệnh nhân tới với mình là để vì người ta muốn nhổ răng và người ta kéo lùi hai hàm. Donc vous devez laisser le temps au temps, ne pas être trop pressé, parce que si vous êtes trop pressé, vous allez mettre un appareil rigide qui va vestibuler les incisives. Cho nên mình cần phải để ý và chú ý, phải chờ thời gian một chút xíu. Tại nếu mà mình mang những cái cụ cứng nó vào thì mình sẽ nghiêng ngoài các răng cửa này. Alors vous allez avoir un bon alignement dentaire, mais une mauvaise position des dents. Donc il ne faut pas rechercher ça, il faut laisser le temps au temps et travailler notamment sur le sens transversal. Và do vậy thì có nghĩa là mình sẽ có được cái hai hàm mà răng rất là thẳng hàng nhưng mà lại nghiêng ngoài các răng cửa. Do đó mình phải thận trọng, làm việc từ từ và mình phải tìm kiếm như thế nào mà để làm nới rộng các răng theo chiều ngang. Donc on a fait cet appareil qui est un peu plus épais postérieurement, qui est plus long postérieurement aussi, sans indentation. Cái cụ này thì nó dài hơn ở phía sau, dài hơn ở phía sau và không có cái hình dạng của các răng cửa. Mais il faut d'abord utiliser un appareil qui va corriger la classe 2, la classe 3 ou l'alignement dentaire en gérant le sens transversal et seulement après travailler avec le F-profil pour continuer l'arrondi. Thì có nghĩa là ban đầu thì nếu mà bệnh nhân có những cái vấn đề về cái khớp trắng, về hạng xương á, thì chúng ta cũng phải là làm việc với EF hạng 2 hay hạng 3. Sau đấy thì mình mới chuyển qua cái EF Profile để giải quyết cái vấn đề chăm chút răng hai hàm. Je ne l'utilise que chez les gens dans mon cabinet qui ont chez qui donc ce sont des asiatiques qui ont une tendance à la biprotrusion, mais pour lequel je veux élargir cet appareil. Donc chez elle, j'ai commencé chez Manon, elle a 8 ans, je vais commencer par un EF classe 2 parce que c'est une classe 2, je ne vais pas tout de suite le mettre l'EF
profile. Si je mets le F-profile, les incisives, elles vont venir comme ça. C'est pas ce que vous voulez, on est bien d'accord. On va d'abord essayer de corriger l'aspect squelettique et après l'aspect dentaire. Thì trong những cái trường hợp như vậy á, thì các anh chị thấy là thầy bệnh nhân này bị cấp cắn hạng 2. Do đó mình phải điều trị cấp cắn hạng 2 trước. Mình phải điều trị cái vấn đề đa chiều ngang trước. Mình cho bệnh nhân sử dụng cái EF hạng 2 trước khi sử dụng cái EF profile. Voilà ce que j'obtiens avec le F classe 2. Sau khi sử dụng cái EF hạng 2 slim. Et après, je vais utiliser le F profil pour arrondir ceci. Sau đó thì mình sử dụng EF profile để mình làm tròn đều cái cung hàm. Et je n'aurai pas de vestibuloversion des incisives. Vous voyez, mon incisive, elle est bien à droite dans la symphyse. Je n'ai pas une incisive qui va sortir de la symphyse. Thì lúc đó thì mình không có làm đi ngoài cái răng cửa hàm dưới, có nghĩa là răng cửa hàm dưới nó không có đi ra khỏi vùng trầm. Donc les profils, il va falloir l'utiliser de façon correcte, sinon vous allez avoir des échecs ou des choses que vous ne souhaitez pas. Même si vous avez un meilleur alignement, l'alignement dentaire, je vous l'ai dit, c'est pas la première. Regardez son profil chez elle, regardez comme il s'améliore. Do đó cái việc sử dụng EF profile là phải rất là thận trọng, tại vì chúng ta cần tránh những cái vấn đề mà mình không có mong muốn. Thì ở bệnh nhân đó các anh chị thấy là sau khi đeo kính cụ thì có một cái gương mặt nghiêng thay đổi và cải thiện rất là nhiều. C'est pareil chez Selena. Cũng vậy ở bệnh nhân Selena. Qui doit être indienne ou pakistanaise, je crois. Nó có thể là người Ấn Độ hay là người Pakistan. Qui a tendance un peu à la bipro aussi. Có khuynh hướng là mua hai hàng. Je vais donc d'abord utiliser un EF trainer. Sử dụng là EF trainer. Et ensuite un EF profil. Sau đó EF profil. Vous voyez le EF profil ici, comment il est. Ou Tao en classe 3. Hảo hạng 3, thức ngắn hạng 3. J'ai d'abord utilisé le F classe 3. Do đó mình sử dụng cái EF hạng 3. Et maintenant, je peux utiliser le F profil. Và sau đó thì sử dụng EF profil. Donc vous voyez, c'est très important que vous fassiez attention à ça. Parce que si vous ne faites pas attention à ça, vous allez créer des vestibuloversions qui ne sont pas bonnes et des trop grosses protrusions, et ce n'est pas ce que vous cherchez. Thì khi mà chúng ta cần phải thận trọng, tại vì nếu không chúng ta sẽ đi ngoài và cái động tác đi ngoài đó là cái hiệu quả không có mong muốn. Donc le F guide, je vous ai montré déjà des cas, c'est le cas des enfants qui sont plus âgés, qui ont déjà la dent de 12 ans présente. Vous voyez le relais, elle refuse de mettre des bagues, mais elle veut corriger ça. Thì bệnh nhân ở đây là Lorraine, 14 tuổi, không có muốn gắn mắc cài. Oui, vous avez un recouvrement, un fort deep bite. Thì ở đây có cắn sâu. Moi je lui dis soit il faut passer à des choses comme Invisalign, soit à des choses. Elle me dit non, donc je lui mets un EF guide. Et vous voyez, elle l'a très bien porté parce qu'elle ne voulait pas de bague. Et là on est après 6 mois. Thì ở đây thì đáng lý ra là bệnh nhân có thể sử dụng Invisalign nếu không muốn gắn mắc cài, nhưng mà chung bệnh nhân từ chưa hết. Thì này cũng cho bệnh nhân sử dụng cái EF dài sau 6 tháng. Donc elle est contente, vous voyez, elle est tellement contente qu'elle ne le met plus. Bệnh nhân hài lòng, bệnh nhân không muốn đeo nữa. Et là voilà, après un an, elle a rouspète en lui disant mais mets donc ton appareil, ouais c'est bien maintenant, je suis contente, etc. Sau một năm thì nó có tái phát lại một chút xíu, thì nói rồi cố gắng đeo tốt đi, nhưng mà bệnh nhân nói thôi được rồi, vậy là đẹp rồi. Sur des enfants donc comme Luc Olivier, qui a donc 11 ans et demi, 11 tuổi rưỡi. Je vais commencer donc avec un EF trainer. Thì bắt đầu bởi một cái EF trainer. Et il manque un rendez-vous, vous voyez la dent de 12 ans a poussé et j'ai une petite béance antérieure. Thì thấy là cái răng 12 tuổi mọc mình có một cái cắn hở vùng răng cửa. Et je vais donc passer un EF guide. Do đó mình sử dụng qua cái EF guide. Et vous voyez donc on a corrigé donc cette petite béance. Và mình có thể là điều chỉnh được cái Et après un an, vous voyez qu'il est dans une situation correcte, même si la langue n'est pas très haute dans le palais. Mặc dù là cái lưỡi nó cũng không có được đôi lên cao trên cái phần vùng khẩu trái, nhưng mà mình cũng điều chỉnh được cái cắn hở. Et il revient me voir 5 ans après. Sau 5 năm sau. Parce qu'il a des dents de sagesse qui lui font mal. Tại vì là bệnh nhân đến tư vấn lại là do bệnh nhân đau trong khuôn. Et il a rien mis pendant ces 5 ans. Vous voyez qu'il est stable. Nhưng mà các chị thấy là trong vòng 5 năm các bệnh nhân cũng chẳng có mang gì, nhưng mà cái kết quả cũng rất là ổn định. Chez elle, chez Sandra, Sandra, on lui avait mis donc un EF trainer slim.
Có EF trainer. EF classe 2 d'abord, pardon, excusez-moi, parce que c'est une classe 2. Thầy xin lỗi là ban đầu thì bệnh nhân sử dụng cái EF hàng 2, sau đấy mới chuyển qua EF trainer slim. Et puis un EF trainer slim après. Sau đó thì EF trainer slim. Et ici, voilà ce que j'obtiens. Kết quả có được. Et elle trouve que c'est bien. Bệnh nhân thấy được cái kết quả rất là tốt. Elle arrête de le mettre. Bệnh nhân là không có quyết định là không có. Elle le perd. Elle perd son appareil. Và bệnh nhân làm mất cái khí cụ. Et elle revient, et je lui dis, elle me dit qu'elle se trouve bien comme ça, qu'elle se trouve suffisamment belle. Bệnh nhân nói ôi, vậy đẹp rồi. Donc je lui explique qu'elle n'est pas belle. Nhưng mà thầy nói ôi, còn không có đẹp. Et que si elle a des boutons, c'est parce qu'elle n'a pas mis son appareil. Là cô ta mặc mụn, em bé mặc mụn lên thì do không có đeo khí cụ. Donc elle met l'appareil. Do đó có bệnh nhân nghe vậy thì đeo khí cụ. Avec le guide d'éruption. Với cái OS biết là nó hướng dẫn màu răng. Et vous voyez qu'elle se développe bien. Nói chung là mọi thứ nó phát triển. On a bien corrigé son profil. Có cái sự thay đổi và điều chỉnh được cái gương mặt mình. Donc on surveille les dents de sagesse. Và mình theo dõi cái răng không. Là elle ne met que la nuit, une nuit sur deux. Cái này là em bé chỉ mang là một đêm hoặc là cứ cách đêm. La voilà 4-5 ans après. 4 năm sau, 4-5 năm sau. Vous voyez qu'elle est devenue blonde. Cô ấy trở thành người da trắng. Elle a des trous partout. Khuyên tai lửa khắp nơi. Elle a 6 trouilles dans chaque oreille. Rồi 6 lỗ. Et la voilà, je l'ai vue il n'y a pas longtemps, elle est devenue brune. Thì cách đây không lâu, cô ta quay trở lại thì lúc đó là tóc nó chuyển qua nâu rồi. Elle en avait marre d'être blonde. Mais elle est charmante, mais c'est vrai qu'il a fallu la maintenir un peu à bout de bras. Mais elle n'a pas eu de bague. Hein. Ça, c'est un autre cas, vous voyez, dans un cas de F-guide, mais c'est un enfant qui vient, qui est handicapé. Thì bệnh nhân này tới thì bệnh nhân bị hơi khuyết tật. Qui est dans un centre. Ở trong một cái trung tâm. Et donc, pour lequel la maman, elle voudrait que son gamin soit normal, et je le comprends parfaitement. Và nhưng mà người mẹ thì sau đấy thì muốn con trở lại trước mình trở lại bình thường. Mais il a 13 ans. Bệnh nhân 13 tuổi. Donc je me dis, à 13 ans, ça va être difficile. J'ai pas de F classe 3, parce que j'ai pas de F classe 3 qui prennent en charge les deuxièmes molaires. Thầy nói là 13 tuổi thì nó rất là khó, tại vì thầy cũng không có cái hệ thống EF. Et en plus, il a une hygiène donc, qui va être difficile pour les bagues. Đã vậy thì còn vệ sinh răng miệng không có tốt, cho nên rất là khó là đeo mắc cài. Donc je fais un deal avec la maman, je lui dis, s'il met bien son appareil, peut-être que je pourrais mettre des bagues, et on verra si on fait de chirurgie ou si on ne fait pas de chirurgie. Thì thầy nói là nếu mà bệnh nhân hợp tác tốt mà không mang khí cụ tốt thì sau đấy thì thầy sẽ gắn mắc cài. Dĩ nhiên là sau đó mình phải thảo luận là xem thầy có hay không có phẫu thuật. Donc je lui mets un EF guide. Thầy sử dụng cái EF guide. Et il est tombé amoureux de son appareil. Và cậu ta rất là thích, rất yêu cái khí cụ của mình. Et vous voyez, à 6 mois, Sau 6 tháng, un, il s'est mis à se brosser les dents. đánh răng tốt hơn. Et deux, je suis dans cette situation-là. Và mình có được kết quả như vậy. Donc j'ai accepté de mettre des bagues. Mình chấp nhận đeo khí cụ cho bệnh nhân, đeo khí cụ mắc cài cho bệnh nhân. Le voilà après 6 mois de bague. Sau 6 tháng, J'ai mis des élastiques de classe 3. thầy cho bệnh nhân đeo thun đen hàm hàm 3 Je suis en surcorrection avec les élastiques de classe 3. và điều trị quá lố với cái thun hàm 3. Et c'est revenu après. Sau đấy, tiến trình J'ai débagué. tháo mắc cài, J'ai mis un élastofinisseur. sử dụng cái elastofinisher. Le voilà après 18 semaines de port d'élastofinisseur. Il ne met plus beaucoup. Malheureusement, j'ai du mal à maintenir la motivation. Thì sau đấy thì cái hình ảnh là 18 tuần sau. Có nghĩa là bệnh nhân không có đeo nhiều lắm, mặc dù là thầy đã rất là cố gắng khuyến khích bệnh nhân đeo. On a pu travailler quand même chez cet enfant qui était handicapé, je le répète, et pour lequel donc on a maintenu un petit peu quelque chose de standard chez lui. Maintenant, il fait le beau, donc il met plus son appareil parce qu'il se trouve très beau comme ça. Thì cái thầy nhắc lại là một bệnh nhân này là bệnh nhân bị khuyết tật mà mình cũng là có thể điều trị được cho bệnh nhân. Sau đấy thì bệnh nhân muốn mang tiếp tục cái khí cụ mà sau cùng nữa, nhưng tại vì bệnh nhân cảm thấy đẹp rồi, nhưng mà mình cũng đạt được. Donc le brace, quand on met des bagues, et quelquefois quand on a bagué le haut, on peut mettre un EF Protect qui va servir comme une plaque de Hollet à permettre à l'égression des molaires inférieures. Thì có nghĩa là khi mà mình gắn khí cụ mắc cài thì mình có thể sử dụng cái EF Braces hoặc EF Protect. Donc ce sont des cas, vous voyez, où soit vous avez essayé de faire une correction d'un articulé croisé,
et vous allez mettre un quadrillix parce que l'enfant, elle le portait bien, mais on n'a pas obtenu assez de résultats, donc il vaut mieux passer à un quadrillix plus le hébré, voyez ici, donc les hébrés sont bien faits pour que le quadrillix, ça n'appuie pas sur la bague du quadrillix. Hein. Et sur les nouveaux, sur ceux de chez Orthopus, c'est encore mieux parce qu'on a fait cette échancrure au-dessus et en bas. Thì trong những cái trường hợp mà mình điều trị mình can thiệp cho bệnh nhân nhưng mà mình cũng không thể nào điều chỉnh được theo cái chiều dọc thì mình sẽ nghĩ đến chuyện là mình chuyển qua cái cụ quadrillix kết hợp với lại EF braces. Thì cái thiết kế của EF braces thì các anh chị thấy phía sau nó có khuyết để cho giúp mình tránh được cái khâu. Et vous voyez que on se retrouve dans une situation où on a recentré la mandibule. Do đó thì mình đưa về được một cái vị trí là hàm dưới thì được đưa về cái kích thước đúng. Donc je lui enlève le quadrillix. Mình tháo cái quadrillix. Et après j'attends que les dents arrivent. Rồi mình chờ răng mọc. Et je bague. Mình gắn bắp cài. On avait une dent qui était coincée ici, il a fallu qu'on aille la coller. Thì ở đây thì mình có một cái răng nó bị kẹt ở phía dưới, cho nên mình cần phải dán và mình kéo lên. Et voilà où elle en est maintenant. Là cái thấp. Le FTMJ. FTMJ. Alors nous avons développé un dispositif pour à la fois les gens qui ont des troubles au niveau des articulations, mais pas seulement. Thì thầy đã nghiên cứu ra một cái hệ thống mà bệnh nhân là có những cái vấn đề về cái rối loạn khớp tay chiều hàm. Mais dans des cas d'adultes, bien souvent, vous avez à la fois des troubles au niveau des articulations et vous avez à la fois une recherche de la relation centrée pour être sûr d'être dans une situation où vous allez reconstruire, c'est une situation sans contrainte. Thì trong những cái trường hợp bệnh nhân bị khớp tay dương hàm hoặc có những cái trường hợp mà mình cố gắng đưa cho bệnh nhân về vị trí của tương quan tâm là cái vị trí mà cái đùi cầu nó thoải mái nhất, không có bị áp lực bởi bất cứ cái áp lực nào. Donc on a essayé de faire en sorte de bien déverrouiller ces articulations temporomandibulaires. Thì thầy đã nghiên cứu và phát minh ra một cái cụ mà làm sao đấy mà cái khớp trắng hay là cái đùi cầu nó không có bị khóa trong cái hõm khớp. Donc on a augmenté l'épaisseur postérieure. Mình đã gia tăng cái kích thước, có nghĩa là nâng cao cái khớp trắng phía sau. Alors on va s'en servir dans les diagnostics différentiels entre ce qui est occlusal et ce qui va être osseux ou méniscal. Thì những cái cụ này cũng giúp chúng ta có thể là chúng ta phân biệt là cái vấn đề là do xương hay là do cơ. Si un adulte a des douleurs, nếu mà một cái người trưởng thành mà có những cái vấn đề đau et que je lui mets le FTMJ, thì mình cho bệnh nhân mang cái FTMJ, et que 3 mois après il vienne, sau 3 tháng, et qu'il a moins de douleur ou plus de douleur, không có đau hoặc là giảm đau, ça veut dire que c'était occlusal. thì có nghĩa là cái vấn đề đó là do khớp cắn. Ce qui va être dans 80% des cas. Cái điều này thường xảy ra trong 80% trường hợp. Mais si il a des douleurs, Còn nếu mà bệnh nhân bị đau, dans ce cas-là, je vais faire des investigations, peut-être une IRM, peut-être des tomographies pour voir si je vois quelque chose au niveau des condyles. Thì nếu mà trường hợp bệnh nhân bị đau thì mình phải cho chụp phim IRM hay là tomography để mà xem thử có cái vấn đề gì về khớp tay dương hàm. Et s'il a plus de douleur, je vais essayer de le reconstruire soit avec un traitement orthodontique, soit avec un traitement prothétique, parce que ça peut être que de la prothèse ou une amélioration d'occlusion prothétique. Nếu một cái vấn đề có như lúc bệnh nhân mang vào thì bệnh nhân đỡ đau thì mình có thể là hai trường hợp xảy ra, hoặc là mình sẽ điều trị cho bệnh nhân bằng chỉnh nha, nhưng mà mình cũng có thể điều trị cho bệnh nhân bởi phục hình, tại vì có những cái vấn đề mà chỉ có phục hình mới có thể là được điều chỉnh được. Je m'en sers également dans les cas de bruxisme. Và cái cụ này thì cũng chỉ định cho những bệnh nhân bị nghiến răng, dans les cas de stretching et de relaxation, hoặc là bệnh nhân bị stress rồi cần phải làm một cái thư giãn cơ, dans les cas d'apnée du sommeil, hoặc là bệnh nhân bị apnée, bị ngáy vào ban đêm, dans les cas où je veux retrouver la relation centrée physiologique. hoặc là trong những cái trường hợp mình muốn tìm kiếm lại cái tương quan tâm sinh lý. Et avant, essayer de retrouver une position de confort avant une reconstitution prothétique ou une équilibration occlusale.
Hoặc là trong trường hợp chúng ta muốn tìm một cái vị trí mà thoải mái cho bệnh nhân trước khi tái tạo lại cái phục hình. C'est pour ça qu'il a été construit avec une épaisseur plus importante postérieure. Thì đó là lý do vì sao cái khí cụ này là được Et au-dessus comme en bas, nó có một cái bề dài une plage de 2-3 mm. và nó cũng dài ở phía sau 2-3 mm rộng. Qui va donc permettre à ce que le patient trouve sa position. Puisqu'il va chercher sa position dans laquelle il est bien. Et c'est dans cette position où il est bien qu'on reconstruira. Thì tại vì ở cái vị trí đấy thì là bệnh nhân là tại vì có một cái đoạn mà trống thì bệnh nhân có thể tìm kiếm được cái vị trí mà bệnh nhân thoải mái nhất, và khi mà bệnh nhân đã tìm kiếm được cái vị trí bệnh nhân thoải mái nhất thì mình sẽ tái lập lại được một cái khớp cắn khác. Prenons le cas de cette dame. Ở cái nhắc lại cái trường hợp bệnh nhân này. 2-3 ans avant, elle s'est fait reconstruire ici postérieurement avec des appareils bien faits, hein, avec des couronnes, mais qui sont malheureusement des couronnes en céramique. Thì cách đây mấy năm thì bệnh nhân đã làm những cái phục hình bằng sứ ở phía sau. Et elle n'a pas eu d'adaptation possible parce que la céramique c'est trop dur. Và bệnh nhân không có một cái sự thích nghi tốt tại vì cái sứ nó quá cứng. Elle a un implant ici. Có một cái implant vùng 37. Et vous voyez, elle commence à avoir un peu des pertes osseuses. Và có một cái bức xương. Et elle a mal. Và nhất là bệnh nhân đau. Comment vous faites? Vậy thường phải làm gì? Vous vous jetez sur elle pour faire une chirurgie, pour faire sauter l'articulé croisé. Mình có từng phải đề nghị bệnh nhân làm một cái phẫu thuật để nâng hàm hay không? Vous risquez d'aggraver les choses au niveau des articulations. Rồi nếu mà mình chỉ định như vậy thì mình có thể làm trầm trọng hơn cái Donc ici, vous voyez, on voit bien l'articulé croisé du côté droit. Ở đây mình thấy khớp cắn ngược ở bên tay phải. Donc je vais lui poser d'abord un EFTMJ. Thì mình đề nghị với bệnh nhân đầu tiên mang cái EFTMJ. Voir ce que ça donne au niveau de des douleurs. Xem thử là đau như thế nào. Elle revient me voir 3 mois après, elle a plus mal. 3 tháng sau bệnh nhân trở lại thì không thấy đau nữa. Donc je me dis que je peux essayer de faire le saut articulé. Thì thầy nói là bây giờ thầy có thể là cải thiện, có nghĩa là can thiệp trên cái khớp cắn. Et voilà ce que j'obtiens. Và thầy có được như vậy. Mais c'est pas encore gagné. Nhưng mà chưa có nói được tốt lắm. Donc j'ai pu faire le saut articulé. Nói là thầy đã làm được một cái gì đó về cái khớp cắn cho bệnh nhân. Voilà comment elle est. Donc ici je suis pas mal. Vous voyez que j'ai pas pu boucher cette zone ici, qui est la zone de l'implant. Thì cái vùng bên này là cái vùng mà em tên đó thầy không có can thiệp gì được nhiều. Donc je vais demander au dentiste deux choses. Premièrement, d'équilibrer, voir ce que ça donne dans cette situation-là. D'équilibrer l'occlusion pour que je sois, parce que c'est une situation dans laquelle elle est en confort. Thì đây là một cái vị trí mà bệnh nhân cảm thấy thoải mái. Do đó mình yêu cầu bác sĩ răng hàm mặt đó là cần phải là điều chỉnh lại cái khớp cắn cho bệnh nhân. Et deuxièmement, voir si avec l'implant, il peut pas changer la couronne pour que la couronne ne soit pas en exocclusie, mais soit elle en bonne situation. Và yêu cầu bác sĩ kiểm tra xem thử là cái răng số 37 á, tại vì nó là một cái mão răng thì mình có thể làm một cái mão răng nó nằm ở phía trong được không? Donc je ne peux pas construire d'élastofinisseur dans cette situation-là parce que je ne suis pas dans une situation stable. Ở đây là một cái khớp cắn mà không có ổn định, do đó thầy không có làm được hay không có ta làm được cho bệnh nhân cái mà elastofinisseur là cái hàm kết thúc. Donc il a à ce moment-là équilibré l'occlusion. Thì ở giai đoạn này thì mình phải cân bằng lại cái khớp cắn. Et en équilibrant l'occlusion, donc là, je me trouve dans une situation qui est meilleure. Thì khi mà cân bằng khớp cắn xong thì mình có một cái khớp cắn khá là tốt. Et je vais pouvoir faire un setup. Để làm một cái setup. Voilà ici l'occlusion mieux équilibrée. Cái khớp cắn ở đây cân bằng hơn. Elle n'a plus de douleur. Bệnh nhân không còn đau. Mais elle a encore cette dent ici qui est en exocclusie. Nhưng mà chỉ còn cái răng số 37 nằm ở ngoài cái mặt nhai ngoài. Donc je fais un setup en gardant la dent légèrement en exocclusie et je demande au dentiste qui me confirme qu'il est possible de changer l'axe de cette dent. Thì thầy yêu cầu bác sĩ là kiểm tra và bác sĩ nói với thầy là có thể là điều chỉnh được cái trục của cái răng 37.
Voilà ce que j'obtiens avec l'élastofinisseur après 18 semaines d'élastofinisseur. Sau đó thì thầy cho cái tái tạo soi cho làm cái hàm mà cuối cùng elastofinisher, và hình ảnh này là sau 18 tháng. Et maintenant le dentiste va me faire une couronne sur cette dent-là. Mà bây giờ thì nha sĩ cần phải làm lại cái khung hình răng 37. Et je pourrais terminer le cas avec un autre élastofinisseur pour vraiment asseoir l'occlusion. Và sau khi mà phục hồi lại răng 37 thì mình làm lại một cái elastofinisher khác. Vous voyez que le FTMJ m'était indispensable dans ce genre de cas pour trouver sa position de confort, la position dans laquelle elle est bien, dans laquelle elle n'a plus de douleur, dans laquelle elle peut vivre ultérieurement. Parce que si je construis moi sur quelque chose dans laquelle elle est en douleur et tordue, ça n'ira pas et je n'obtiendrai pas une stabilité dans le temps. Thì trong những cái trường hợp như vậy thì cái là EOS TMG là một cái không thể nào thiếu được. Tại vì nhờ có cái EOS TMG mà mình có thể tìm được cái vị trí nào mà bệnh nhân cảm thấy thoải mái nhất và bệnh nhân cảm thấy là thích nghi nhất. Còn trong trường hợp mình không có sử dụng cái EOS TMG thì mình không thể nào mình tái tạo lại cho bệnh nhân trên một cái khớp cắn mà bệnh nhân đã đau. Vous voyez que l'élastofinisseur, elle le porte bien, on a une bonne occlusion qui est en train de se mettre en place. Thì các anh chị thấy là bệnh nhân mang rất là tốt cái khí cụ cái hàm cuối cùng là elastofinisher, do đó là cái răng nó nằm. C'est la même chose chez cette dame ici, Bệnh nhân này cũng vậy. qui a 35 ans, 35 tuổi. qui a eu un traitement avec 2 extractions de prémolaires plus 4 dents de sagesse, Có một cái điều trị với là nhổ 2 răng cốt nhỏ hàm trên 4 răng khôn. qui a des troubles au niveau des articulations, Có những rối loạn khớp tế dương hàm, qui a mal đau et qui est verrouillé au niveau antérieur. và bị khóa khớp răng cửa. Donc elle mastique Bệnh nhân nhai verticalement. chỉ có theo chiều dọc mà thôi. Je ne peux pas me jeter sur elle pour mettre des bagues Ở bệnh nhân này thì mình không thể nào mình cho gắn mắc si je cài. n'ai pas retrouvé au niveau des articulations quelque chose de correct. Nếu mà chúng ta không có thể nào tìm được một cái vị trí tương quan tốt đúng của cái khớp đùi gòn. Elle a une asymétrie, Bệnh nhân có một cái bức có nghĩa là bức đối xứng, elle a quelques facettes d'usure, có một vài diện mòn. elle a un sourire gingival Cười hở nú et elle a un profil concave. và có một cái gương mặt nhìn nghiêng cong lõm. Elle a eu un problème aux yeux, elle a eu une chirurgie aux yeux parce qu'un chien l'avait mordue quand elle était petite. Bệnh nhân này có một cái vấn đề về mắt, tại vì là lúc mà bệnh nhân nhỏ thì bị con chó cắn. Elle a donc des douleurs cervico-rachidiennes. Bệnh nhân có những cái đau vùng cổ Elle est suivie par un ostéopathe. và bệnh nhân được điều trị bởi cái bác sĩ về xương khớp. Donc là, le FTMJ va m'aider à savoir si, en mettant quelque chose qui déverrouille l'occlusion, ce que je pense, parce qu'elle est vraiment verrouillée au niveau antérieur, je peux obtenir éventuellement une amélioration. Thì ở những cái trường hợp này thì bệnh nhân sử dụng cái TMG là bắt buộc, thì nó giúp chúng ta kiếm được một cái vị trí mới mà làm cho cái khớp nó thoải mái hơn. Et vous voyez, après 3 mois, Sau 3 tháng, elle a plus mal, presque plus mal. bệnh nhân gần như không còn đau. Elle ne peut plus se passer de l'FTMJ, elle est obligée de le mettre toutes les nuits. Thì bệnh nhân trước đây là bị bắt buộc phải là đeo suốt đêm về cái. Mais regardez, au bout de 3 mois, Sau 3 tháng. donc ce qui sous-entendrait que ce que je pense, c'est-à-dire que si je déverrouille l'occlusion au niveau antérieur, j'ai toutes les chances de pouvoir libérer un peu la mandibule, vivre la mandibule libre, et également travailler sur le sens d'arrondir ici et de reformer pour laisser la place ici à la mandibule. Thì đó là lúc mà những cái trường hợp này nếu mà chúng ta có thể là giải thoát được cái khớp cắn răng cửa chút xíu thì chúng ta giải phóng được cái hàm dưới, giúp cho hàm dưới nó thoải mái đưa ra trước một chút xíu. Et par contre, c'est pas gagné. Nhưng mà tuy nhiên chúng ta cũng chưa có hết. Parce que là, bien sûr, je suis en rapport de classe 1, Thì đương nhiên chúng ta ở trong có cái tương quan khớp cắn hàm 1. ouais, classe 1 canine, classe 2 molaire. Nhưng mà hàm 2 răng cuối. Mais ici, je suis en rapport de classe 2 canine et classe 2 hyper classe 2 molaire. Tuy nhiên hình ở bên tay phải thì mình có hạng 2 răng nanh và hạng 2 hơi quá một chút xíu cái răng cuối. Comment je fais pour reculer ça? Thì bằng cách nào chúng ta có thể là đẩy lùi sau những cái răng những phía sau. Donc vous voyez, je vais la laisser encore pendant 3 mois, et elle, parce qu'il faut qu'elle remette des bagues, elle ne voulait pas mettre de bagues, évidemment. Do đó thì cho bệnh nhân ra thêm 3 tháng nữa, bệnh nhân từ chối mắc cài. Et je ne peux pas faire ça avec une Invisalign, Và cái này thì mình không có thể làm được. donc je suis obligé de faire ça avec des dispositifs fixes.
mà thầy bắt buộc làm với bệnh nhân với cái cụm mắc cài. Je vous ai montré ce cas ce matin de bruxisme chez un patient donc, qui a perdu de la dimension verticale et qui bruxe, et pour lequel donc il va être intéressant de déverrouiller cette occlusion et de lui donner la possibilité de mastiquer correctement. Thì ở đây là một cái trường hợp mà bệnh nhân cũng nghiến răng và bệnh nhân có những vấn đề về cách tay chuyên hàn. Vous voyez l'état de bruxisme. Cái tình trạng do bệnh nhân gây ra cho bệnh nhân trắng. Donc il porte un EFTMJ la nuit et le F-Protect la journée parce que quand il est au volant, il préfère plutôt que de bruxer, il ne se rend pas compte qu'il bruxe. Thì ở đây là bệnh nhân mang cái EFTMJ ban đêm và ban ngày thì bệnh nhân mang cái EF Protect tại vì bệnh nhân đi làm á. Vous voyez, on a reconstruit, réaugmenté la DVO. Là, ce n'est pas de l'orthodontie, c'est une reconstruction prothétique avec des composites pour essayer de retrouver une dimension verticale correcte. Ở đây thì thầy tái lập lại được cái thất dọc cho bệnh nhân. Et ici, également, pardon, en bas, il va donc être obligé de reconstituer. Il va faire partie d'un programme avec l'Université de Genève qui vont